Bố mẹ tôi duy trì lối sống tiền bạc sòng phẳng, thân ai nấy lo suốt gần nửa thế kỷ. Mỗi năm bố kiếm được 5 triệu tệ, nhưng mẹ chưa bao giờ nhận được từ ông dù chỉ là một xu lẻ. Vừa đến tuổi về hưu, ông liền muốn cắt đứt mối quan hệ vợ chồng. Đối diện với yêu cầu đó, mẹ tôi vô cùng bình thản ký tên, chỉ dặn dò đúng một câu ngắn gọn. Một tuần sau, ông nhớ nhận kiện hàng gửi đến. Vừa rời phòng thủ tục, nét mặt bố rạng rỡ hẳn lên. Ông nhét tờ giấy ly hôn vào áo, hân hoan thốt lên, thoát nợ rồi. Rồi ông chỉnh lại bộ âu phục chỉn chu, từ đầu chí cuối không buồn ngoái lại nhìn mẹ thêm một giây. 45 năm sống theo kiểu ai tiêu nấy trả. Ông chưa từng đưa mẹ tôi một đồng nào. Tiền điện nước chia đôi, tiền chợ chia đôi, học phí của tôi, ông chỉ chịu một nửa. Ốm đau nhập viện, ai dùng người nấy trả. Ông có thu nhập hàng năm 5 triệu tệ, mẹ chỉ kiếm được 4.000 tệ một tháng. Ông lái xe sang, mẹ chen chúc trên xe buýt. Chiếc áo lông vũ của mẹ mặc suốt 8 năm vẫn chưa thay. Bây giờ vừa nghỉ hưu, việc đầu tiên ông làm là đòi ly hôn. Nhà đứng tên tôi, xe là của công ty, tiền ai người nấy giữ, cô lấy gì mà chia. Tôi siết chặt hai nắm tay, thế nhưng mẹ kéo tôi lại, mỉm cười, An, đừng nóng, 7 ngày nữa nhớ nhận chuyển phát. Bố tôi nghỉ hưu, và cũng chính hôm ấy ông đề nghị ly hôn. Địa điểm là ở nhà, vào lúc 8 giờ sáng. Mẹ vừa bưng bữa sáng lên bàn thì ông ngồi xuống, đẩy sang một bản thỏa thuận ly hôn đã in sẵn, ký đi. Mẹ khựng lại, cái gì? Thỏa thuận ly hôn? Giọng bố bình thản như đang nói chuyện thời tiết, tôi nghĩ kỹ rồi, nghỉ hưu xong thì mỗi người tự sống cuộc đời của mình. Hôm đó đúng lúc tôi về thăm nhà, đang đứng trước cửa bếp nghe xong cả người chết lặng. Bố vừa nói gì? An, chuyện người lớn con đừng xen vào. Ông chẳng thèm nhìn tôi, chỉ nhìn chằm chằm mẹ, ký đi, ký sớm thì giải thoát sớm. Mẹ đặt đôi đũa xuống, cầm bản thỏa thuận lên đọc từng trang. Phân chia tài sản, mẹ đọc thành tiếng, tài sản trước hôn nhân ai người nấy giữ, tài sản sau hôn nhân thực hiện chế độ ai tiêu nấy trả, không có tài sản chung để phân chia. Đúng, bố gật đầu, từ trước đến giờ chúng ta vẫn ai tiêu nấy trả, tiền ai người ấy dùng, sổ sách rõ ràng, cô chẳng chia được của tôi thứ gì. Nhà thì sao? Đứng tên tôi, lúc mua cô đâu có bỏ tiền, còn xe công ty cấp, không phải của tôi. Tiền tiết kiệm ai gửi người nấy giữ, cô có bao nhiêu là của cô, tôi có bao nhiêu là của tôi. Mẹ gật đầu, được. Chỉ 2 chữ, không cãi vã, không nước mắt, không hỏi một câu vì sao, chỉ duy nhất 2 chữ được. Bố giữ người, có lẽ chính ông cũng không ngờ mọi chuyện lại thuận lợi đến vậy. Cô đồng ý thật sao? Ông muốn ly hôn thì ly hôn. Mẹ đặt bản thỏa thuận xuống, tôi không có ý kiến. Vậy hôm nay đi làm thủ tục luôn nhé. Được. Bố lập tức đứng dậy, khóe môi thoáng hiện vẻ đắc ý không giấu nổi. Ông tưởng mình thắng rồi. Ông tưởng suốt 45 năm qua đã tính toán kín kẽ khiến mẹ chẳng thể lấy của mình một xu, nhưng ông không hề biết, màn tính toán thực sự chỉ vừa mới bắt đầu. Trên đường đến cơ quan làm thủ tục, tôi ngồi ở ghế sau, tức đến mức cả người run lên. Mẹ, sao mẹ lại đồng ý dễ dàng như vậy? Không thì sao? Mẹ nhìn ra ngoài cửa sổ, giọng vẫn bình thản, ông ấy muốn ly hôn thì cứ ly hôn. Nhưng 45 năm đó, mẹ đã hy sinh biết bao cho cái nhà này. Ông ấy kiếm 5 triệu tệ một năm mà chưa từng đưa mẹ một đồng, dựa vào cái gì chứ? An, mẹ quay đầu nhìn tôi, con nghĩ suốt 45 năm qua, rốt cuộc là ai nuôi ai? Tôi định đáp, đương nhiên là, nhưng lời vừa đến miệng thì nghẹn lại. Đúng vậy, suốt 45 năm ấy, rốt cuộc là ai nuôi ai? Bố kiếm 5 triệu tệ mỗi năm, nhưng số tiền đó chỉ tiêu cho chính bản thân ông. Xe sang là ông lái, thẻ hội viên cao cấp là ông dùng, rượu ngoại là ông uống. Còn mẹ thì sao? Lương tháng chỉ 4.000 tệ. Vậy mà tất cả những khoản ông không chịu bỏ tiền đều do mẹ gánh. Đồ dùng trong nhà là mẹ mua, tiền mừng hiếu hỉ là mẹ chi. Từ học thêm lớp năng khiếu đến tiền sinh hoạt đại học của tôi, vì áp dụng chế độ chia đôi nên ông chỉ trả một nửa, phần còn lại đều do mẹ lo. Có lần tôi nằm viện, ông nói tiền viện phí ai dùng người nấy trả. Thế là chỉ có mẹ túc trực bên giường tôi suốt 7 ngày 7 đêm. Ngày tôi kết hôn, ông đưa 10 vạn tệ nói là góp chút lòng, còn mẹ lấy sạch số tiền tích góp cả đời, cho tôi tiền đặt cọc mua một căn nhà. Ông kiếm 5 triệu tệ một năm, mẹ chỉ có 4.000 tệ mỗi tháng. Ông chưa từng cảm thấy mình mắc nợ, mẹ cũng chưa từng than phiền lấy một câu. Mẹ, giọng tôi nghẹn lại, sao bao năm nay mẹ không nói? Nói gì? Mẹ cười nhạt, giảng đạo lý với một người đã tính toán với mình cả đời, có ích sao? Thế mẹ cứ chấp nhận như vậy à? Ai bảo mẹ chấp nhận? Mẹ nhìn dòng xe lao vun vút ngoài cửa kính, khóe môi khẽ cong, An, con có tin không? 7 ngày nữa bố con sẽ quỳ xuống cầu xin mẹ tái hôn. Tôi sững sờ, mẹ có ý gì vậy? Không có gì. Mẹ nhẹ nhàng vỗ lên tay tôi, đến lúc đó con sẽ biết. Khi làm thủ tục, nhân viên theo quy trình hỏi, hai bên xác nhận tự nguyện ly hôn chứ? Việc phân chia tài sản không có tranh chấp. Bố lập tức đáp ngay, xác nhận, không có ý kiến. Mẹ cũng gật đầu, vâng. Ký tên, lăn tay, nhận giấy chứng nhận. Toàn bộ quá trình chưa đến 20 phút, một cuộc hôn nhân kéo dài 45 năm cứ thế khép lại. Vừa bước ra ngoài, bố gần như chạy ra, tự do rồi. Ông đứng dưới ánh nắng, vươn vai đầy khoan khoái, nụ cười trên mặt không sao giấu nổi. Đúng lúc ấy, điện thoại reo, alo, Viên à? Xong rồi, tối nay cùng đi ăn mừng nhé. Ông vừa cười vừa nói, quay người bước thẳng về chiếc xe của mình. Từ đầu đến cuối không hề ngoái nhìn mẹ lấy một lần. Tôi siết chặt nắm tay, mẹ, đi thôi.
Mẹ kéo tay tôi, trên mặt thậm chí còn mang theo nụ cười. Về nhà. Mẹ không tức sao? Tức cái gì? Ông ấy còn tìm sẵn người khác rồi. Mẹ biết. Mẹ nói, Mỹ Viên, 38 tuổi, giám đốc hành chính công ty ông ấy. Giọng mẹ bình thản như đang đọc bản tin thời tiết, hai người đó mập mờ với nhau 5 năm rồi. Tôi hoàn toàn ngây người. Mẹ biết từ lâu rồi. An An. Mẹ nhìn tôi với ánh mắt điềm tĩnh, có những chuyện mẹ không nói, không có nghĩa là mẹ không biết. Vậy sao mẹ không vạch trần, không làm ầm lên, không ly hôn? Mẹ khẽ cười, vì thời cơ chưa đến. Thời cơ gì bây giờ? Mẹ quay người nhìn lại phía sau, thời cơ đến rồi. Ánh nắng phủ lên người mẹ. Lần đầu tiên tôi nhận ra đôi mắt mẹ sáng đến lạ, không phải sự tủi thân, không phải nhẫn nhịn, mà là ánh mắt của một người đang ung dung chờ xem kịch hay. Mẹ, rốt cuộc mẹ đang tính chuyện gì? 7 ngày nữa, khóe môi mẹ nhếch lên, nhớ nhận chuyển phát. 7 ngày sau ly hôn, bố tôi sống như chim sổ lồng. Ngày đầu tiên, ông đem toàn bộ đồ đạc của mẹ ném khỏi phòng ngủ chính, từ nay đây là phòng của tôi. Ngày thứ hai, ông hẹn Mỹ Viên đi ăn, còn đăng lên mạng xã hội, ngày đầu tiên của cuộc sống nghỉ hưu. Cảm giác tự do thật tuyệt. Ảnh đính kèm là 2 ly rượu vang trong ánh đèn mờ ảo. Bên dưới, cả đám người thi nhau bấm thích, chủ tịch Trần trẻ quá, chủ tịch Trần đúng là phong độ. Ngày thứ ba, ông đến đại lý đổi sang một chiếc siêu xe mới, trước đây sợ mẹ mày cằn nhằn nên không dám mua, bây giờ ông đây thích mua gì thì mua. Ngày thứ tư, ông dẫn Mỹ Viên đi xem nhà, biệt thự này không tệ, đợi bán căn nhà cũ xong, chúng ta chuyển tới đây ở. Ngày thứ năm, ông mời một đám bạn nhậu tới ăn uống, giữa bàn tiệc còn hả hê khoe khoang, quyết định sáng suốt nhất đời tôi chính là kiên trì ai tiêu nấy trả. Thấy chưa, ly hôn rồi, bà ta chẳng lấy được của tôi một đồng nào. Cao tay thật, anh Trần. Sau khi ly hôn, bố tôi sống đúng như một người vừa được tháo bỏ xiềng xích. Ngay sáng hôm sau, ông mở tung cửa phòng ngủ chính, gọi người giúp việc tới, mang hết đồ của bà ấy ra ngoài. Người giúp việc ngập ngừng, thưa ông, có cần hỏi ý bà ấy? Không cần. Ông xua tay, từ giờ căn phòng này là của tôi. Chỉ trong hơn nửa tiếng, toàn bộ quần áo, chăn gối và những món đồ mẹ dùng suốt mấy chục năm đều bị chuyển sang căn phòng nhỏ cuối hành lang. Tôi đứng ở cửa nhìn từng chiếc áo cũ được chất thành một đống, trong lòng nghẹn đến khó thở. Bố làm vậy có quá đáng không? Ông chẳng buồn ngẩng đầu, ly hôn rồi thì phải phân rõ ràng, đồ của ai người nấy dùng, đừng để lẫn lộn. Lại là câu nói ấy, cả đời ông chỉ có đúng một nguyên tắc, tiền ai người nấy tiêu, đồ ai người nấy giữ, đến cả tình cảm cũng chia rạch ròi như đang tính sổ. Mẹ bước tới, bà chỉ cúi xuống nhặt chiếc khăn len bị rơi dưới đất, phủi nhẹ lớp bụi rồi gấp gọn bỏ vào thùng. Suốt quá trình, bà không nói một lời, cũng chẳng hề nhìn bố lấy một lần. Buổi chiều, tôi mở điện thoại, mạng xã hội hiện lên bài đăng mới của bố. Bức ảnh chụp 2 ly rượu vang đặt cạnh nhau dưới ánh đèn vàng dịu, chỉ có 2 bàn tay nâng ly, một bàn tay là của bố, bàn tay còn lại sơn móng màu đỏ rượu. Dòng trạng thái chỉ vỏn vẹn 6 chữ, ngày đầu tiên của tự do. Chưa đầy 10 phút, hàng chục lượt thích xuất hiện, chúc mừng anh Trần. Đúng là người thành công, đáng ngưỡng mộ quá. Có người còn bình luận, bao giờ uống rượu mừng lần 2? Bố trả lời ngay, sắp rồi. Tim tôi như bị ai bóp nghẹt, không cần đoán cũng biết người ngồi đối diện là ai, Mỹ Viên, người phụ nữ mà mẹ đã biết từ 5 năm trước. Buổi tối, bố không về ăn cơm, cả căn nhà chỉ còn tôi và mẹ. Bữa cơm vẫn chỉ có 3 món đơn giản, canh cà chua trứng, rau xào, cá hấp, những món bố từng chê nhạt nhẽo. Mẹ gắp cho tôi một miếng cá, ăn đi. Tôi đặt bát xuống, mẹ, mẹ thật sự không buồn sao? Mẹ mỉm cười, buồn chứ. Từ lúc bố đòi ly hôn đến giờ con chưa thấy mẹ khóc lần nào. Khóc thì giải quyết được gì? Tối thiểu cũng phải để bố biết mẹ đau lòng. Mẹ lắc đầu, nếu con khóc trước mặt một người đã không còn quan tâm đến mình, nước mắt chỉ khiến họ thấy mình đáng thương. Còn mẹ, bà ngừng một chút, mẹ không thích làm người đáng thương. Tôi cắn chặt môi, câu nói ấy khiến cổ họng tôi nghẹn lại. 45 năm, mẹ chưa từng kể khổ, chưa từng oán trách, ngay cả lúc bị phản bội bà vẫn giữ lưng thẳng. Sau bữa cơm, mẹ rửa bát xong, không xem tivi như mọi ngày, bà đi thẳng vào phòng. Một lát sau, tôi nghe tiếng ổ khóa cũ mở ra. Tò mò, tôi bước tới. Mẹ đang ngồi dưới sàn, trước mặt là một chiếc hộp sắt màu xanh đã cũ, bề mặt loang lổ những vết rỉ. Đó là chiếc hộp tôi từng thấy khi còn rất nhỏ nhưng chưa bao giờ được mở. Mẹ, đây là gì? Mẹ khẽ vuốt mặt hộp, con còn nhớ nó à? Con nhớ, hồi nhỏ con từng hỏi, mẹ bảo đây là kho báu. Mẹ cười, đúng là kho báu. Bà cắm chìa khóa vào ổ, chiếc khóa phát ra tiếng cạch khô khốc, nắp hộp từ từ mở ra. Tôi sững người. Bên trong không phải vàng bạc, cũng chẳng phải sổ tiết kiệm, mà là từng xấp giấy được buộc bằng dây vải. Có xấp đã ngả vàng, có xấp mép giấy sờn rách, có cả những quyển sổ nhỏ bìa cứng được xếp ngay ngắn. Mẹ nhẹ nhàng lấy một quyển ra, bụi thời gian bay lên lơ lửng trong ánh đèn. Con biết không, suốt 45 năm, mẹ có một thói quen, tất cả những gì chi ra cho gia đình, mẹ đều ghi lại. Tôi mở to mắt, ghi lại. Mẹ gật đầu, từng đồng, từng hóa đơn, từng lần đóng học phí, từng lần đi bệnh viện, từng món quà biếu hai bên nội ngoại, từng khoản sửa nhà, từng đồng tiền điện nước, mẹ đều giữ. Tôi ngơ ngác nhìn đống giấy cao gần nửa mét, mẹ giữ như vậy để làm gì? Mẹ nhìn tôi, ánh mắt bình tĩnh đến lạ, con tưởng mẹ nói 7 ngày là để chờ nhận chuyển phát sao? Tôi khựng lại, một cảm giác khó diễn tả dâng lên trong lòng, mẹ đã chuẩn bị từ bao giờ?
Mẹ không trả lời, chỉ nhẹ nhàng xếp quyển sổ về chỗ cũ. Đúng lúc ấy, chuông cửa vang lên. Tôi bước ra mở cửa. Ngoài cổng là một người đàn ông khoảng hơn 50 tuổi mặc vest đen, tay cầm chiếc cặp tài liệu. Ông lịch sự gật đầu, xin hỏi bà Diệp có nhà không? Mẹ, có người tìm. Mẹ bước ra, vừa nhìn thấy người đàn ông ấy, bà khẽ mỉm cười, ông đến rồi. Người đàn ông cúi đầu đầy kính trọng, thưa bà Diệp, mọi thứ đã chuẩn bị xong. Ông mở chiếc cặp ra, đặt lên bàn một tập hồ sơ dày cộp. Bên ngoài tập hồ sơ chỉ có một dòng chữ màu đen, sổ ghi chép 45 năm. Tôi đứng chết lặng. Trong khoảnh khắc ấy, tôi bỗng hiểu, có lẽ người thực sự bắt đầu tính toán không phải bố, mà là mẹ. Tôi nhìn chằm chằm tập hồ sơ dày cộp đặt trên bàn. Bìa hồ sơ chỉ có một dòng chữ đơn giản, sổ ghi chép 45 năm. Người đàn ông mặc vest đen mở cặp tài liệu, lấy ra thêm một tấm danh thiếp rồi đưa cho mẹ. Tôi là luật sư Chu. Những tài liệu bà giao trước đây, tôi đã đối chiếu và sắp xếp hoàn chỉnh. Mẹ gật đầu, làm phiền ông rồi. Đây là trách nhiệm của tôi. Luật sư Chu nhìn tôi, mỉm cười lịch sự, cô là An An phải không? Tôi khẽ gật đầu. Từ hôm nay, cô cũng nên biết một số chuyện. Nói xong, ông mở tập hồ sơ. Điều đầu tiên xuất hiện trước mắt tôi không phải hợp đồng hay giấy tờ pháp lý, mà là một quyển sổ bìa xanh đã bạc màu. Bốn góc sổ đều sờn rách, mép giấy đã ngả sang màu vàng. Rõ ràng nó đã tồn tại từ rất lâu. Mẹ nhẹ nhàng vuốt lên bìa sổ, ánh mắt dịu hẳn xuống. Đây là quyển đầu tiên từ năm mẹ kết hôn với bố con. Tôi ngồi xuống bên cạnh. Mẹ chậm rãi mở trang đầu, nét chữ ngay ngắn hiện ra. Hôm nay kết hôn, mình sẽ cố gắng chăm sóc gia đình này thật tốt. Chỉ một câu, không hề nhắc đến tiền, không hề nhắc đến khó khăn. Trang tiếp theo, mua nồi cơm điện 186 tệ, mua chăn bông mùa đông 92 tệ, tiền thuốc cảm của chồng 18 tệ. Phía dưới đều ghi chú rất rõ, người thanh toán, tôi. Tôi ngẩng đầu nhìn mẹ, Mẹ chỉ khẽ cười, lúc đó mẹ nghĩ ghi lại để sau này nếu già rồi còn nhớ. Luật sư Chu lật tiếp, mỗi một năm đều có một quyển, không thiếu một năm nào. Từ lúc mẹ 20 mấy tuổi cho đến tận bây giờ, 45 quyển, 45 năm không hề gián đoạn. Tôi cầm lấy quyển sổ năm tôi chào đời. Trang đầu tiên viết, con gái chào đời. Ngay bên dưới là chi chít những dòng ghi chép, tiền viện phí, tiền tã, tiền sữa, tiền khám sức khỏe, tất cả đều có chung một dòng cuối, người thanh toán, tôi. Tôi không nhịn được hỏi, thế bố thì sao? Mẹ lật thêm một trang, ở góc phải chỉ có một dòng rất ngắn, bố trả một nửa viện phí. Sau đó là dấu gạch ngang, không một lời bình luận, không một câu oán trách, chỉ là sự thật. Tôi bỗng thấy cổ họng nghẹn lại. Luật sư Chu tiếp tục lấy ra từng xấp hóa đơn, cô An, những thứ này đều đã được lưu giữ nguyên vẹn. Ông mở một xấp giấy, đó là hóa đơn tiền điện, rồi hóa đơn tiền nước. Tiếp theo là biên lai học phí tiểu học của tôi, trung học, đại học, lớp đàn, lớp tiếng Anh, lớp mỹ thuật, thậm chí ngay cả hóa đơn mua chiếc xe đạp đầu tiên của tôi cũng còn. Tôi ngơ ngác, mẹ giữ hết sao? Mẹ khẽ gật đầu, lúc chuyển nhà mấy lần cũng không bỏ. Tôi cúi đầu nhìn đống giấy cao gần nửa mét, bất giác nhớ lại, mỗi lần dọn nhà mẹ đều ôm chiếc hộp sắt ấy trước tiên. Tôi từng hỏi trong đó có gì quý vậy, mẹ chỉ cười, là những thứ không được mất, thì ra là tất cả những năm tháng của cả gia đình. Luật sư Chu mở thêm một quyển, lúc cô học cấp 3, tôi nhìn vào ngày tháng được ghi kín cả trang, tiền học thêm toán, tiền học thêm văn, tiền ôn thi đại học, tiền đồng phục, tiền nội trú. Ở cuối trang có thêm một dòng, bố con nói mỗi người chịu một nửa, mình đã đóng phần còn lại. Tôi cắn môi, ký ức năm ấy hiện về. Tôi từng nghĩ bố rất tốt, ít nhất ông vẫn chịu bỏ tiền cho tôi đi học, bây giờ mới biết ông chỉ bỏ đúng phần mình cho là hợp lý. Còn tất cả những khoản phát sinh đều là mẹ lặng lẽ bù vào, không ai biết, không ai nhắc, mẹ cũng chưa từng kể công. Tôi chợt nhớ đến ngày mình nằm viện vì viêm phổi khi mới 10 tuổi. Mẹ thức trắng nhiều đêm, còn bố chỉ ghé qua một lần, đặt phong bì xuống rồi nói, tiền viện phí tôi chuyển một nửa rồi. Lúc ấy tôi còn ngây thơ nghĩ bố bận, hóa ra ông thật sự cho rằng chỉ cần trả tiền là đủ. Tôi lật sang quyển sổ năm mình kết hôn, nước mắt bỗng rơi xuống. Trang ấy chỉ ghi đúng một câu, hôm nay con gái xuất giá. Phía dưới là danh sách dài, tiền đặt cọc mua nhà, tiền trang trí, tiền mua đồ gia dụng, tiền vàng cưới. Cuối cùng mẹ viết rất nhỏ, con gái có cuộc sống tốt là được. Không hề ghi bà đã rút sạch tiền tiết kiệm, không hề ghi sau hôm đó bà phải ăn mì gói cả tháng, bà chỉ viết con gái hạnh phúc là đủ. Tôi không cầm được nữa, nước mắt rơi lã chã xuống từng trang giấy. Mẹ, bao nhiêu năm nay, sao mẹ không nói? Mẹ rút khăn giấy lau nước mắt cho tôi như khi tôi còn bé, nói để làm gì? Để con ghét bố sao? Hay để con thấy mình có lỗi? Tôi nghẹn ngào lắc đầu. Mẹ mỉm cười, con sống vui vẻ là đủ. Những thứ này vốn không phải viết để cho ai xem, là mẹ viết cho chính mình. Bởi vì con người già rồi sẽ quên, nhưng giấy thì không. Luật sư Chu khẽ khép quyển sổ lại, thật ra tôi làm luật sư hơn 20 năm, đây là lần đầu tiên tôi nhìn thấy một người có thể ghi chép đầy đủ đến như vậy. Mỗi hóa đơn, mỗi chứng từ, mỗi khoản chi đều có thời gian, địa điểm và người thanh toán. Ông nhìn mẹ bằng ánh mắt đầy kính trọng, tôi tin không phải bà chuẩn bị những thứ này để trả thù. Mẹ khẽ cười, đúng, tôi chỉ không muốn sau này có người nói rằng tôi sống 45 năm trong gia đình này mà chẳng làm gì. Cả căn phòng bỗng chìm vào im lặng. Đúng lúc ấy, điện thoại của luật sư Chu rung lên. Ông nhìn màn hình, sắc mặt lập tức nghiêm túc, xin lỗi, tôi nghe máy một chút. Ông bước ra ban công, chỉ khoảng 1 phút sau đã quay lại, nhưng vẻ mặt hoàn toàn khác lúc nãy. Ông nhìn mẹ, giọng trầm xuống, bà Diệp, người đó muốn gặp bà. Mẹ như đã đoán trước, bà bình tĩnh hỏi,
Ông ấy đến rồi sao? Vâng, ông ấy đang ở dưới lầu. Tôi nhìn mẹ đầy ngỡ ngàng. Mẹ, là ai vậy? Mẹ khép cuốn sổ lại, chậm rãi đứng dậy. 45 năm trước, người duy nhất biết toàn bộ sự thật, cuối cùng cũng chịu xuất hiện rồi. Tôi theo mẹ xuống lầu, trong đầu vẫn quanh quẩn câu nói của luật sư Chu. Người duy nhất biết toàn bộ sự thật rốt cuộc là ai? Một chiếc xe màu đen đỗ dưới gốc cây trước khu nhà. Bên cạnh xe là một người đàn ông ngoài 70 tuổi, mái tóc đã bạc gần hết nhưng dáng người vẫn thẳng tắp. Trên tay ông cầm một chiếc cặp da cũ kỹ, ánh mắt dừng lại trên mẹ rất lâu. Ông khẽ thở dài, "Tiểu Vân, đã rất nhiều năm rồi. Tôi mới thấy có người gọi mẹ bằng cái tên ấy." Mẹ mỉm cười, "Chú Lưu." Hai người chỉ chào nhau bằng một câu đơn giản, nhưng tôi lại cảm nhận được một khoảng thời gian dài đằng sau cái gật đầu ấy. Luật sư Chu chủ động giới thiệu, đây là ông Lưu Quốc Đống, nguyên là cổ đông sáng lập của công ty. Tôi ngẩn người, công ty của bố? Vậy sao tôi chưa từng nghe nhắc đến người này? Ông Lưu nhìn tôi, cười hiền, "Cháu là An An phải không? Lần cuối chú gặp cháu còn nằm trong nồi." Tôi lễ phép chào hỏi. Ông khẽ gật đầu rồi nhìn sang mẹ, "Xin lỗi, đáng lẽ ta nên đến sớm hơn." Mẹ lắc đầu, "Không muộn." Đúng lúc, bốn người ngồi trong quán trà đối diện khu nhà. Ông Lưu lấy từ trong cặp ra một chiếc phong bì đã ố màu. Từng động tác của ông đều rất cẩn thận, giống như đang nâng một món đồ vô cùng quý giá. "Tiểu Vân, ta giữ thứ này 45 năm, mãi đến hôm nay mới có cơ hội trả lại cho cháu." Mẹ nhận lấy, đôi mắt khẽ rung lên. Tôi nhìn thấy bên trong là một tờ giấy viết tay, mực đã nhạt nhưng vẫn còn đọc được. "Mẹ, đây là gì?" Mẹ không trả lời, bà đưa tờ giấy cho tôi. Vừa nhìn dòng đầu tiên, tim tôi như ngừng đập, giấy xác nhận góp vốn. Phía dưới là hai cái tên, Trần Khang, Diệp Vân. Tôi trợn tròn mắt, bố và mẹ cùng góp vốn. Ông Lưu gật đầu, "Không sai, nhưng sau này không ai còn nhắc đến chuyện đó nữa." Tôi càng nghe càng khó hiểu, không phải công ty là do bố một tay gây dựng sao? Ông Lưu bật cười, nụ cười ấy đầy chua chát, "Một tay gây dựng, đó là câu chuyện người ngoài vẫn kể." Ông nhìn mẹ, nhưng sự thật lại hoàn toàn khác. Ông bắt đầu kể, 45 năm trước, bố tôi chỉ là một nhân viên kỹ thuật bình thường, lương không cao. Trong khi đó, mẹ vừa tốt nghiệp trường kế toán với thành tích xuất sắc. Hai người kết hôn chưa đầy 1 năm thì bố nảy ra ý định mở công ty. Khi ấy không một ngân hàng nào chịu cho vay, cũng chẳng ai tin một chàng trai trẻ có thể thành công. Tất cả mọi người đều phản đối, chỉ có mẹ tôi. Ông Lưu chậm rãi nhấp một ngụm trà, "Cô ấy là người đầu tiên nói với Trần Khang, anh cứ làm đi, em tin anh." Tôi bất giác nhìn mẹ, bà chỉ lặng lẽ cúi đầu. Ông Lưu tiếp tục, "Nhưng tin tưởng thôi thì chưa đủ, muốn mở công ty phải có vốn. Lúc đó Tiểu Vân mang toàn bộ của hồi môn ra, bán luôn số vàng cưới, còn vay thêm tiền từ nhà ngoại." Tôi nắm chặt ly nước, "Mẹ." Ông Lưu khẽ gật đầu, "Tổng cộng 32.000 tệ. Thời điểm ấy, đó gần như là toàn bộ tài sản của cô ấy." Tôi quay sang mẹ, "Những chuyện này sao mẹ chưa từng kể?" Mẹ cười nhạt, "Kể để làm gì? Tiền đã bỏ ra rồi, nhắc lại cũng đâu lấy về được." Câu nói nhẹ như gió, nhưng tôi nghe mà sống mũi cay xè. Ông Lưu mở chiếc cặp ra lần nữa, lần này là một xấp ảnh cũ. Ảnh đầu tiên, một căn nhà xưởng lợp mái tôn, mấy chiếc bàn gỗ cũ, 7-8 người đứng trước cửa, trong đó có bố và có cả mẹ. Mẹ mặc áo sơ mi trắng, tóc buộc gọn phía sau, tay đang cầm quyển sổ. Ông Lưu chỉ vào tấm ảnh, hồi ấy ban ngày Tiểu Vân đi làm, buổi tối lại sang công ty ghi sổ, đến khuya còn cùng mọi người đóng hàng. Có hôm làm đến 2-3 giờ sáng, rồi 6 giờ lại dậy đi làm. Tôi nhìn mẹ, không thể tưởng tượng được người phụ nữ hiền lành trước mặt tôi từng sống những ngày như vậy, tại sao mẹ không nghỉ? Mẹ mỉm cười, "Lúc đó còn trẻ, chỉ nghĩ công ty tốt lên thì gia đình cũng tốt lên." Ông Lưu bỗng thở dài, 3 năm sau, công ty suýt phá sản. Tôi giật mình, phá sản? Đúng, một khách hàng lớn bỏ trốn, hơn 200.000 tệ tiền hàng không thu được. Mọi người đều nghĩ xong rồi. Lúc ấy, ông nhìn mẹ, "Tiểu Vân lại một lần nữa cứu công ty." Ông lấy ra một biên lai ngân hàng cũ, "Mọi người nhìn xem." Tôi cầm lên, phía trên ghi rõ, rút toàn bộ tiền tiết kiệm, số dư 180.000 tệ. "Mẹ, đó là tiền mẹ dành dụm suốt mấy năm." Ông Lưu đáp thay, "Không chỉ vậy, Tiểu Vân còn lén bán luôn căn nhà bố mẹ ruột để lại, đem toàn bộ tiền đưa cho Trần Khang xoay vốn." Tôi chết lặng, bố chưa từng nhắc đến, một lần cũng không. Điều tôi nghe suốt bao năm chỉ là công ty này do bố đánh đổi cả thanh xuân mới có, hóa ra thanh xuân của mẹ cũng đã chôn trong đó, thậm chí còn nhiều hơn. Ông Lưu im lặng hồi lâu rồi mới nói tiếp, "Đợi công ty vượt qua khó khăn, mọi người tổ chức liên hoan. Hôm ấy có người nâng ly chúc mừng, chủ tịch Trần đúng là người có bản lĩnh." Trần Khang chỉ cười, không hề nhắc đến Tiểu Vân, cũng không ai biết người cứu công ty là cô ấy. Tôi cắn chặt môi, lồng ngực đau nhói. Mẹ vẫn bình thản uống trà, giống như câu chuyện ấy chẳng liên quan đến mình. Ông Lưu nhìn mẹ đầy áy náy, "Ta từng khuyên cậu ấy, đừng quên người phụ nữ đứng sau mình. Nhưng cậu ấy nói đàn bà lo việc trong nhà là đủ. Ta biết, từ lúc đó cậu ấy đã thay đổi." Không khí trong quán trà bỗng trở nên nặng nề. Tôi nhìn mẹ, khẽ nắm lấy tay bà. Lần đầu tiên tôi thấy đôi bàn tay ấy có nhiều vết chai đến vậy. Đó không phải đôi tay của một người chỉ biết nội trợ, mà là đôi tay từng cùng bố dựng nên cả một cơ nghiệp. Ông Lưu đứng dậy, "Tôi đến hôm nay không phải để kể công, mà vì có một thứ đã đến lúc phải trả lại." Ông mở ngăn bí mật trong chiếc cặp ra, lấy ra một túi hồ sơ niêm phong, bên ngoài dán dòng chữ đỏ, "Bản gốc." Luật sư Chu lập tức đổi sắc mặt. Ông nhận lấy, mở ra xem. Chỉ vài giây sau, hai mắt ông sáng bừng, "Bà Diệp, đây chính là..." Ông siết chặt tập tài liệu,
chứng cứ mà chúng ta tìm suốt bao năm. Tôi ngơ ngác nhìn mọi người, mẹ, trong đó là gì? Mẹ nhìn túi hồ sơ thật lâu, khóe môi khẽ cong lên, thứ mà bố con luôn cho rằng đã biến mất từ 45 năm trước. Tôi nhìn chằm chằm túi hồ sơ niêm phong trên bàn, bầu không khí trong phòng gần như đông cứng, ngay cả luật sư Chu, người luôn giữ vẻ bình tĩnh, lúc này cũng không giấu nổi sự kích động. Ông hít sâu một hơi, cẩn thận bóc lớp niêm phong đã ố vàng. Một xấp giấy được lấy ra, mùi giấy cũ thoảng trong không khí. Luật sư Chu lật đến trang đầu tiên, hai mắt lập tức sáng lên, đúng rồi, đúng là bản gốc. Tôi sốt ruột hỏi, rốt cuộc là giấy tờ gì vậy? Luật sư Chu đưa tài liệu cho tôi, tự cô xem đi. Tôi nhận lấy, dòng tiêu đề đập ngay vào mắt, biên bản góp vốn thành lập công ty, phía dưới có hai cái tên, Trần Khang, Diệp Vân. Điều khiến tôi chết lặng là dòng cuối cùng, tỷ lệ góp vốn, Trần Khang 45%, Diệp Vân 55%. Tôi mở to hai mắt, 55%, làm sao có thể? Từ trước đến giờ bố luôn nói công ty là của bố. Ông Lưu cười chua chát, cậu ta chỉ kể nửa câu chuyện, mà nửa còn lại thì chôn suốt 45 năm. Tôi vội vàng lật tiếp, đằng sau là từng biên lai chuyển tiền, biên nhận bán vàng cưới, giấy vay tiền của nhà ngoại, hợp đồng thế chấp căn nhà cũ, tất cả đều mang tên mẹ. Tôi càng xem, tay càng run, mẹ, hồi đó mẹ lấy đâu ra nhiều tiền như vậy? Mẹ khẽ mỉm cười, bà ngoại con, ông ngoại con cả đời tích góp được chút vốn đều đưa cho mẹ. Ông bà chỉ nói một câu, nếu đã chọn người ấy thì cùng nhau cố gắng. Tôi nghẹn họng, ông bà ngoại mất từ khi tôi còn nhỏ, chưa bao giờ tôi biết hóa ra ngay từ đầu họ đã đặt cược cả gia tài vào cuộc hôn nhân của mẹ. Luật sư Chu tiếp tục lật hồ sơ, còn đây, ông lấy ra một tờ giấy viết tay, giấy cam kết. Bên dưới là nét chữ của bố. Tôi nhận ra ngay, đó là chữ viết tôi đã nhìn suốt mấy chục năm. Nội dung rất ngắn, toàn bộ số tiền bà Diệp Vân góp vào công ty được xác nhận là vốn đầu tư. Khi công ty có lợi nhuận sẽ hoàn trả đầy đủ quyền lợi theo tỷ lệ góp vốn. Phía dưới là chữ ký của bố và dấu vân tay màu đỏ. Tôi ngồi sững, nếu tờ giấy này là thật thì 45 năm qua mẹ chưa từng là người ăn bám như bố vẫn nói. Ngược lại, bà mới là cổ đông lớn nhất. Luật sư Chu khép tập hồ sơ lại, bà Diệp, chỉ riêng những giấy tờ này thôi đã đủ để lật lại toàn bộ vụ việc, tòa sẽ phải xem xét lại nguồn gốc khối tài sản. Tôi nhìn mẹ, vậy sao trước đây mẹ không kiện? Mẹ bình thản rót trà, vì chưa đến lúc chưa nghỉ hưu, ông ấy còn là người đại diện công ty. Nếu mẹ khởi kiện, công ty sẽ hỗn loạn, hàng nghìn nhân viên có thể mất việc. Mẹ không muốn. Tôi bỗng hiểu, mẹ không nhịn vì sợ, mà vì bà không muốn những người vô tội phải trả giá thay. Đúng lúc ấy, điện thoại của luật sư Chu đổ chuông. Ông nhìn màn hình, là bên tòa án. Ông bước sang một bên nghe máy. Khoảng vài phút sau, ông quay lại, trên gương mặt hiện rõ vẻ vui mừng. Bà Diệp, tòa án đã đồng ý tiếp nhận toàn bộ chứng cứ bổ sung, đồng thời cho phép chúng ta nộp đơn yêu cầu xác minh nguồn gốc tài sản. Tôi nắm chặt tay, cuối cùng mọi chuyện cũng bắt đầu rồi. Cùng thời điểm đó, ở bên kia thành phố, bố đang cùng mỹ viên ngồi trong một nhà hàng cao cấp. Ông nâng ly rượu, cạn ly. Lần này cuối cùng cũng chẳng còn ai quản chúng ta. Mỹ viên cười ngọt ngào, anh Khang, hay là mình chọn ngày đăng ký luôn đi. Bố cười lớn, được, chờ bán căn nhà cũ, anh mua biệt thự rồi tổ chức hôn lễ. Mỹ viên lập tức khoác tay ông, em biết anh là người đáng tin nhất. Đúng lúc ấy, điện thoại bố rung lên, là trưởng phòng tài chính công ty. Ông cau mày, sao lại gọi giờ này? Vừa bắt máy, đầu dây bên kia đã truyền đến giọng nói đầy lo lắng, chủ tịch Trần, có chuyện rồi, chiều nay cơ quan thuế đến công ty. Bố nhíu mày, kiểm tra định kỳ thôi, hoảng cái gì? Không phải kiểm tra định kỳ, bọn họ yêu cầu rà soát toàn bộ hồ sơ tài chính từ ngày thành lập công ty. Nụ cười trên mặt bố lập tức biến mất, cậu nói cái gì? Toàn bộ. Vâng, bọn họ còn yêu cầu cung cấp hồ sơ góp vốn ban đầu. Bố cứng người 1 giây, 2 giây, rồi ông cười khẩy, không sao, hồ sơ cũ mất từ lâu rồi, có kiểm cũng chẳng tìm được gì. Nói xong, ông cúp máy. Mỹ viên tò mò hỏi, có chuyện gì vậy anh? Bố nhấp một ngụm rượu, không đáng lo, chỉ là kiểm tra giấy tờ, chuyện nhỏ. Nhưng chính ông cũng không nhận ra, lúc cầm ly rượu, bàn tay mình đã khẽ run lên. Buổi tối, tôi đang dọn bàn giúp mẹ thì điện thoại bà rung lên. Mẹ nhìn tên người gọi, là luật sư Chu. Bà mở loa ngoài. Bà Diệp, tôi vừa nhận được một tin, bên phía ông Trần đã thuê luật sư, một trong những người giỏi nhất thành phố. Tôi lập tức căng thẳng, mẹ, hay mình cũng? Mẹ khẽ lắc đầu, không cần, người giỏi nhất chưa chắc thắng được sự thật. Luật sư Chu cười, tôi cũng nghĩ vậy, nhưng có một chuyện tôi thấy nên báo trước, 1 tiếng trước, luật sư của ông Trần đã xem qua bản sao giấy cam kết. Tôi giật mình, rồi sao? Đầu dây bên kia im lặng vài giây, sau đó luật sư Chu chậm rãi nói từng chữ, ông ấy chỉ nói đúng một câu, nếu bản gốc vẫn còn, thân chủ của tôi có thể sẽ thua. Cả căn phòng chìm vào yên tĩnh. Mẹ khép nắp hộp sắt lại, ánh mắt vẫn bình thản như mặt hồ. Bà nhìn ra màn đêm ngoài cửa sổ, khẽ nói, ông ấy bắt đầu biết sợ rồi. Còn ở một nơi khác, bố tôi vẫn đang nâng ly cười nói cùng mỹ viên. Ông hoàn toàn không biết lá bài đầu tiên đã được mẹ lặng lẽ đặt lên bàn cờ. Đêm ấy tôi gần như không ngủ, trong đầu chỉ quanh quẩn câu nói của luật sư Chu. Tôi vẫn luôn cho rằng mẹ là người hiền lành, cả đời chỉ biết nhẫn nhịn. Đến hôm nay tôi mới nhận ra không phải mẹ không biết đấu, mà là bà chưa từng muốn đấu. Sáng hôm sau, tôi xin nghỉ làm đưa mẹ đến văn phòng luật sư Chu. Trên bàn phòng họp, hàng chục tập hồ sơ đã được xếp ngay ngắn. Luật sư Chu đứng trước màn hình lớn, trên đó chi chít những mốc thời gian,
Từ khi nhận hồ sơ của bà Diệp, tôi đã dành gần nửa năm để đối chiếu. Tôi từng nghĩ đây chỉ là một vụ tranh chấp tài sản sau ly hôn, nhưng càng điều tra, chúng tôi càng phát hiện mọi chuyện không hề đơn giản. Ông bật màn hình, một sơ đồ dòng tiền hiện lên, những mũi tên đỏ xanh đan xen như mạng nhện. Từ năm đầu thành lập công ty cho đến 10 năm trước, mọi khoản chi tiêu trong gia đình, mọi khoản đầu tư của công ty gần như đều có một người ghi chép. Ông quay đầu nhìn mẹ, chính là bà. Tôi nhìn mẹ đầy kinh ngạc, mẹ thật sự ghi hết sao? Mẹ khẽ gật đầu, từ nhỏ bà ngoại con đã dạy, tiền bạc có thể mất, nhưng sổ sách thì phải rõ ràng. Từ ngày kết hôn, mẹ giữ thói quen ấy. Luật sư Chu cầm lên một quyển sổ cũ, điều đáng sợ nhất không phải bà ấy ghi chép, mà là bà ấy ghi suốt 45 năm. Ông mở một trang, tiền mua máy tiện đầu tiên cho công ty 12 vạn tệ. Ngày chuyển khoản, số tài khoản, người nhận đều khớp hoàn toàn với dữ liệu ngân hàng mà chúng tôi vừa tra được. Ông lại mở sang một quyển khác, khoản tiền thanh toán lô nguyên vật liệu đầu tiên, lại khớp, khoản ứng vốn xây nhà xưởng, tiếp tục khớp. Tôi càng nghe càng ngỡ ngàng, mẹ, sao mẹ nhớ được nhiều như vậy? Mẹ cười, mẹ không nhớ, mẹ chỉ ghi. Luật sư Chu hít sâu một hơi, tôi từng nghĩ bà Diệp giữ những quyển sổ này là để phòng thân. Mãi đến khi đọc hết tôi mới biết mình sai. Ông đặt một quyển sổ trước mặt tôi, An, cô mở trang cuối đi. Tôi làm theo, trang giấy đã ngả vàng, nét chữ của mẹ vẫn ngay ngắn như ngày đầu. Ở cuối trang chỉ có một dòng, nếu sau này già rồi, lỡ quên mình đã sống thế nào thì mở ra đọc. Tôi chết lặng, không phải chứng cứ, không phải bằng chứng kiện tụng, mà chỉ là một cách để mẹ lưu giữ cả cuộc đời mình. Tôi ngẩng đầu, đôi mắt đã đỏ hoe, mẹ, vậy tại sao mẹ lại giao tất cả cho luật sư? Mẹ im lặng một lúc lâu rồi mới chậm rãi đáp, bởi vì có người nói mẹ chẳng đóng góp gì cho gia đình này. Nếu ngay cả mẹ cũng không chứng minh được, sau này còn ai tin nữa? Đúng lúc ấy, một nữ trợ lý bước nhanh vào, luật sư Chu, đã có kết quả. Cô đặt lên bàn một tập tài liệu mới in. Luật sư Chu mở ra, khóe môi dần cong lên, bà Diệp, có tin tốt. Ông đưa tài liệu cho mẹ, tất cả dữ liệu ngân hàng mà bà lưu đều khớp, sai số bằng không. Tôi nhìn chằm chằm con số trên báo cáo, không thể tin nổi. 45 năm, hàng nghìn khoản thu chi không sai lấy một lần. Luật sư Chu bật cười, tôi làm nghề này 23 năm, lần đầu tiên gặp một người cẩn thận đến mức này. Nói thật, nếu không phải tận mắt nhìn thấy, tôi cũng không tin. Cùng lúc đó, tại tập đoàn, bầu không khí hoàn toàn khác. Bố tôi vừa bước vào phòng họp thì trưởng phòng tài chính đã vội vàng chạy tới, chủ tịch Trần, không ổn rồi, cơ quan thuế yêu cầu bổ sung toàn bộ hồ sơ góp vốn ban đầu. Bố nhíu mày, không phải đã nói thất lạc rồi sao? Họ nói nếu thất lạc phải giải trình nguyên nhân, sau đó đối chiếu với dữ liệu lưu trữ. Bố cười nhạt, đối chiếu thì đối chiếu, có gì phải sợ. Đúng lúc ấy, luật sư riêng của ông bước vào, vẻ mặt nghiêm trọng khác hẳn mọi ngày, anh Khang, chúng ta cần nói chuyện. Hai người bước vào văn phòng, cửa vừa đóng lại, luật sư đã đặt ngay một bản photo lên bàn, đây là bản sao giấy cam kết. Tôi xem rồi. Bố cười, một tờ giấy cũ thôi, không đáng lo. Luật sư lắc đầu, điều đáng lo không phải tờ giấy, mà là người giữ nó. Bố khựng lại, ý anh là sao? Tôi đã tìm hiểu, 45 năm qua, vợ cũ của anh có thói quen ghi chép tất cả. Bên phía họ không chỉ có một tờ giấy, mà là một hệ thống chứng cứ hoàn chỉnh. Nụ cười trên mặt bố dần tắt, ông cầm điếu thuốc, bật lửa mấy lần đều không châm được, không thể nào, bà ấy chỉ là một nhân viên văn phòng, làm sao hiểu pháp luật. Luật sư nhìn ông, không cần hiểu pháp luật, chỉ cần hiểu sự thật. Câu nói ấy khiến căn phòng chìm vào im lặng. Buổi chiều, tôi và mẹ vừa về đến nhà thì điện thoại của bà vang lên, là số lạ. Mẹ nhấn nghe, đầu dây bên kia truyền đến giọng đàn ông trầm thấp, Diệp Vân, đã lâu không gặp. Mẹ bình tĩnh đáp, có chuyện gì? Là tôi, Trần Khang. Tôi lập tức nhìn sang mẹ. Bố hắng giọng, tối nay chúng ta gặp nhau nói chuyện. Mẹ không hỏi lý do, chỉ nhàn nhạt đáp, được. Ở đâu? Quán trà, 7 giờ. Mẹ cúp máy. Tôi sốt ruột, mẹ, ông ấy chắc chắn biết chuyện rồi. Mẹ mỉm cười, biết rồi. Vậy mẹ vẫn đi? Đương nhiên. Tại sao? Mẹ nhìn chiếc hộp sắt đặt trên kệ, khóe môi khẽ cong lên, bởi vì đã đến lúc để ông ấy biết, suốt 45 năm, người thực sự tính toán không phải là ông ấy, mà là mẹ. Ngoài cửa sổ, bầu trời vốn trong xanh bỗng bị mây đen phủ kín. Một cơn giông mùa hạ đang lặng lẽ kéo đến, giống hệt trận bão sắp ập xuống cuộc đời bố tôi. 7 giờ tối, tại quán trà, tôi nhất quyết đi cùng mẹ, nhưng bà chỉ lắc đầu, con ở ngoài đợi, có chuyện gì mẹ gọi ngay. Tin mẹ. Chỉ hai chữ ấy khiến tôi không nói thêm được gì. Mẹ bước vào phòng trà, cánh cửa khép lại. Qua ô cửa kính mờ, tôi chỉ nhìn thấy bóng lưng của hai người ngồi đối diện nhau. Trong phòng, bố tôi đã đến trước. Trên bàn là ấm trà vừa pha, ông rót một chén, đẩy về phía mẹ, uống đi. Mẹ không động vào, có chuyện gì thì nói. Bố nhìn bà rất lâu. Đây là lần đầu tiên sau khi ly hôn ông mới nhìn thẳng vào mẹ. Ông chợt nhận ra người phụ nữ trước mặt dường như khác hẳn, không còn vẻ nhẫn nhịn, không còn ánh mắt luôn tìm cách chiều theo ý ông. Bà chỉ bình thản ngồi đó, bình thản đến mức khiến ông thấy xa lạ. Diệp Vân, ông mở lời, cô đang điều tra tôi. Mẹ mỉm cười, tôi điều tra ông, hay là ông sợ điều gì? Bố hơi cứng họng, tôi chỉ muốn hỏi, những giấy tờ kia ở đâu ra? Ông nói giấy nào? Đừng giả vờ. Giọng bố bắt đầu mất kiên nhẫn, giấy góp vốn, giấy cam kết, những hóa đơn, còn cả, ông dừng lại, những quyển sổ. Mẹ nhấp một ngụm trà, tôi giữ 45 năm.
Bố siết chặt bàn tay, tại sao? Tại sao giữ lâu như vậy? Tôi tưởng, ông tưởng tôi ngu. Mẹ cắt ngang, giọng bà vẫn rất nhẹ, nhưng từng chữ đều như lưỡi dao, tôi chỉ có thói quen lưu lại những gì thuộc về mình. Có gì sai sao? Bố im lặng, lần đầu tiên trong đời ông không biết phải đáp thế nào. Sau vài phút, ông cố nở nụ cười, Diệp Vân, dù sao chúng ta cũng từng là vợ chồng, có cần làm đến mức này không? Mẹ nhìn ông, làm đến mức nào? Khởi kiện, đòi chia tài sản, lật lại chuyện 45 năm trước. Tôi chưa từng nói sẽ khởi kiện, tôi chỉ muốn lấy lại thứ vốn thuộc về mình. Bố chợt cười lạnh, bao nhiêu năm rồi cô vẫn còn để bụng. Không, mẹ đặt chén trà xuống, tôi chỉ không muốn con gái mình nghĩ mẹ nó sống cả đời mà chẳng có chút giá trị nào. Câu nói ấy khiến bố khựng lại. Đúng lúc đó, điện thoại của bố rung lên, là Mỹ Viên. Ông nhìn màn hình, theo bản năng muốn tắt máy. Mẹ khẽ cười, nghe đi, không cần ngại. Bố chần chừ vài giây rồi bắt máy, alo. Giọng Mỹ Viên ngọt ngào vang lên, anh đang ở đâu vậy? Em chọn được biệt thự rồi, cuối tuần mình ký hợp đồng nhé. Bố liếc nhìn mẹ, để sau hãy nói. Không được, người ta giữ căn đó đến mai thôi. À đúng rồi, Mỹ Viên cười khúc khích, chiếc siêu xe em thích màu trắng, anh mua luôn nhé. Xe của em cũ quá rồi. Bố cau mày, để tính sau. Sao lại để sau? Anh nói ly hôn rồi thì tiền đều là của anh mà. Anh còn bảo sau này mọi thứ đều để em quản. Tôi đứng ngoài cửa, dù không nghe rõ nhưng nhìn sắc mặt bố càng lúc càng khó coi. Mẹ vẫn bình thản uống trà. Cuộc gọi kết thúc, trong phòng lại rơi vào im lặng. Mẹ khẽ hỏi, cô ấy tiêu tiền nhanh thật. Bố gượng cười, đàn bà trẻ con thôi, thích gì mua nấy. Ông từng nói với tôi, một đồng cũng phải tính. Mẹ nhìn thẳng vào mắt ông, thì ra cũng có người khiến ông sẵn sàng tiêu tiền. Bố cúi đầu không đáp. Cuộc gặp kết thúc chóng vánh. Ra khỏi quán trà, mẹ chỉ nói với tôi, về thôi. Ông ấy đã bắt đầu dối, nhưng vẫn chưa đủ. Tôi gật đầu, trong lòng lại dấy lên một cảm giác bất an. 3 ngày sau, tôi tan làm sớm, đi ngang qua trung tâm thương mại thì nhìn thấy một bóng người quen, Mỹ Viên. Cô ta mặc váy hàng hiệu mới tinh, tay xách chiếc túi trị giá cả 100.000 tệ. Nhưng người đi cùng không phải bố, mà là một chàng trai khoảng 28, 29 tuổi, cao ráo, ăn mặc thời thượng. Hai người khoác tay nhau vô cùng thân mật. Tôi giữ người, theo bản năng, tôi kéo mũ áo xuống rồi đi theo. Hai người bước vào một quán cà phê, tôi ngồi bàn phía sau, khoảng cách đủ gần để nghe được cuộc trò chuyện. Người đàn ông trẻ cười, lão già đó tin em thật à? Mỹ Viên bật cười, tin chứ. Ông ta tưởng mình vẫn còn hấp dẫn lắm, em nói gì cũng nghe. Thế biệt thự, đương nhiên phải mua, xe sang cũng phải mua, không moi được tiền bây giờ thì đợi đến bao giờ? Hai người nhìn nhau cười lớn. Người đàn ông trẻ đưa tay véo nhẹ má Mỹ Viên, em đúng là cao tay, đợi lấy được tài sản, mình ra nước ngoài bỏ mặc lão ta. Mỹ Viên dựa đầu vào vai hắn, yên tâm, chỉ cần ông ta bán căn nhà, tiền vào tay là xong. Tôi siết chặt điện thoại, máu trong người như sôi lên, thì ra đây mới là bộ mặt thật của cô ta. Tôi lặng lẽ mở máy, chụp 1 tấm, 2 tấm, 3 tấm, rồi chuyển sang quay video. Toàn bộ đoạn đối thoại, cả cảnh hai người ôm hôn đều được ghi lại rõ ràng. Đúng lúc tôi chuẩn bị rời đi, điện thoại bỗng rung lên, là mẹ. Con đang ở đâu? Mẹ, tôi hạ giọng, con vừa bắt được một món quà rất lớn. Món quà gì? Tặng cho bố. Đầu dây bên kia im lặng vài giây, mẹ chỉ nhẹ nhàng nói, đừng manh động, đem về mẹ sẽ dạy con cách khiến một người nhìn rõ sự thật. Tôi nhìn bức ảnh trên màn hình, khóe môi khẽ nhếch lên, có lẽ ngày bố tôi tỉnh mộng không còn xa nữa. Tôi vừa về đến nhà đã mở ngay đoạn video quay được trong quán cà phê. Mẹ ngồi cạnh xem từ đầu đến cuối. Suốt gần 10 phút, bà không nói một câu, không hề nổi giận, cũng chẳng tỏ ra bất ngờ. Đến khi màn hình tối đi, mẹ mới khẽ đặt điện thoại xuống, con quay rất rõ. Tôi gật đầu, mẹ, con gửi cho bố luôn nhé, để ông ấy biết mình bị lừa. Mẹ mỉm cười, không, tại sao? Vì một người đang chìm trong ảo tưởng, cho dù con đưa sự thật ra trước mặt, họ cũng sẽ tìm mọi lý do để phủ nhận. Tôi giữ người, quả thật, nếu là mấy ngày trước, ngay cả tôi cũng không tin bố lại có thể đối xử với mẹ như vậy, huống chi là chính ông. Mẹ cầm chiếc điện thoại khóa màn hình lại, đợi thêm, đến lúc thích hợp, một cú đánh là đủ rồi. 3 ngày sau, tin tức đầu tiên truyền đến là từ công ty của bố. Một người bạn cũ từng làm chung với ông gọi điện cho tôi, An An, con có biết chuyện gì không? Công ty xảy ra chuyện rồi. Tôi giật mình, chuyện gì ạ? Sáng nay cơ quan thuế cùng đoàn thanh tra đến công ty, hơn 10 người kiểm tra toàn bộ hồ sơ. Tim tôi đập mạnh, nhanh như vậy sao? Cùng lúc ấy, trong phòng họp của tập đoàn, không khí nặng nề đến nghẹt thở. Bố tôi ngồi ở vị trí chủ tọa, đối diện là 3 cán bộ thanh tra. Một người mở tập hồ sơ, ông Trần, xin cung cấp toàn bộ chứng từ góp vốn ban đầu. Bố cố giữ bình tĩnh, thưa đồng chí, hồ sơ quá lâu rồi, đã thất lạc. Người cán bộ gật đầu, không sao, chúng tôi đã đối chiếu dữ liệu lưu trữ, phát hiện có một số điểm chưa thống nhất. Bố nhíu mày, ý anh là gì? Tỷ lệ góp vốn có dấu hiệu không khớp. Lần đầu tiên tôi nghe kể rằng bố im lặng gần nửa phút. Chiều hôm đó, bố vừa bước ra khỏi phòng họp thì điện thoại reo, là Mỹ Viên. Ông xoa trán, bây giờ anh bận. Đầu dây bên kia lập tức nũng nịu, anh, hôm nay em xem được chiếc đồng hồ đẹp lắm, anh mua cho em nhé. Bố mất kiên nhẫn, đã bảo để sau, lúc nào em cũng chỉ biết mua. Mỹ Viên lập tức đổi giọng, anh hung dữ với em làm gì? Em có tiêu bao nhiêu đâu,
Chẳng phải anh nói tiền của anh cả đời cũng tiêu không hết sao? Bố cắn răng, được, để cuối tuần. Nghe vậy, Mỹ Viên mới cười, em biết anh thương em nhất mà. Cuộc gọi kết thúc, bố ngồi lặng trong xe rất lâu. Lần đầu tiên ông cảm thấy mệt. Tối hôm ấy, ông về căn nhà cũ, vừa mở cửa, khắp nơi tối om, không còn ánh đèn vàng trong bếp, không còn mùi thơm thức ăn nóng hổi, không còn tiếng tivi phát chương trình mà mẹ vẫn xem. Căn nhà rộng hơn 200 mét vuông yên tĩnh đến lạnh lẽo. Ông mở tủ lạnh, bên trong chỉ còn vài lon nước. Bụng đói cồn cào, ông lục tìm mì gói nhưng không biết mẹ cất ở đâu. Cuối cùng ông đành gọi đồ ăn, một hộp cơm hơn 200 tệ. Ăn được vài miếng, ông cau mày, khó ăn. Không hiểu sao ông lại nhớ đến bát canh cà chua trứng mẹ từng nấu. Rõ ràng chỉ là món ăn rất bình thường, nhưng chưa bao giờ ông phải ăn hết một mình trong cô độc thế này. Sáng hôm sau, bố mặc vest chuẩn bị đi làm. Đến lúc thắt cà vạt, ông mới phát hiện suốt hơn 20 năm đều là mẹ giúp ông thắt. Ông loay hoay gần 10 phút vẫn lệch, cuối cùng đành tháo ra. 3 ngày liên tiếp, công ty liên tục nhận các đoàn kiểm tra. Tin tức lan rất nhanh, bắt đầu xuất hiện những lời bàn tán, nghe nói công ty bị điều tra, có vấn đề về tài chính sao? Cổ phiếu giảm rồi. Ngay cả vài đối tác lâu năm cũng gọi điện, anh Khang, dự án này hay tạm hoãn nhé. Lần đầu tiên bố cảm nhận được thứ gọi là áp lực thực sự. Trưa hôm đó, Mỹ Viên hẹn ông đi xem biệt thự. Vừa gặp, cô ta đã kéo tay ông, anh, căn hôm trước có người hỏi mua rồi, mình đặt cọc luôn đi. Bố lắc đầu, dạo này không tiện, đợi một thời gian. Nụ cười trên mặt Mỹ Viên lập tức nhạt đi, lại đợi. Hôm trước anh cũng nói đợi, anh có phải không muốn cưới em nữa? Không phải, chỉ là công ty có chút việc. Mỹ Viên bĩu môi, có chút việc mà anh keo kiệt hẳn. Em chỉ muốn một căn biệt thự, có đáng bao nhiêu đâu. Bố bỗng thấy câu nói ấy vô cùng chói tai. Ngày xưa mẹ mặc chiếc áo lông vũ 8 năm chưa từng đòi ông mua cái mới, còn Mỹ Viên, mỗi lần mở miệng đều là xe, là nhà, là đồng hồ, là túi xách. Ông chợt mất hứng, tôi còn có việc, hôm khác nói. Nói xong, ông quay người bỏ đi. Mỹ Viên đứng phía sau, ánh mắt lập tức lạnh xuống. Đợi chiếc xe đi khuất, cô ta lấy điện thoại ra bấm gọi. Đầu dây bên kia nhanh chóng bắt máy, là giọng người đàn ông trẻ, lão già sao rồi? Mỹ Viên cười khẩy, hình như bắt đầu hết tiền rồi. Đừng lo, nếu ông ta không chịu mua thì mình nghĩ cách khác. Tóm lại, khối tài sản đó nhất định phải lấy cho bằng được. Không ai biết, ở bãi đỗ xe đối diện có một chiếc xe màu đen vẫn chưa rời đi. Bố tôi ngồi bên trong, bàn tay đặt trên vô lăng khẽ run lên. Ông vốn quay lại vì quên tập tài liệu, nhưng không ngờ lại vô tình nhìn thấy Mỹ Viên ôm eo một người đàn ông trẻ, cười nói vô cùng thân mật. Khoảnh khắc ấy, ông chỉ cảm thấy đầu óc mình nổ ong một tiếng. Chiếc điện thoại trong túi áo cũng đúng lúc rung lên. Một tin nhắn lạ được gửi đến, chỉ có 3 tấm ảnh, ảnh Mỹ Viên ôm người đàn ông kia, ảnh hai người hôn nhau và ảnh cả hai cùng bước vào khách sạn. Không có tên người gửi, cũng không có một lời giải thích, chỉ duy nhất một dòng chữ, ông thật sự hiểu người phụ nữ mình định cưới sao? Bố tôi ngồi chết lặng trong xe, 3 tấm ảnh trên điện thoại giống như 3 cái tát giáng thẳng vào mặt ông. Ngón tay bố run lên, ông lập tức bấm gọi cho Mỹ Viên. Đầu dây bên kia nhanh chóng bắt máy. Anh, em đang ở đâu? Ở nhà chứ đâu. Giọng cô ta vẫn ngọt ngào như mọi khi, có chuyện gì sao anh? Bố nhìn chằm chằm vào tấm ảnh, cô nói thật đi, hôm nay cô đi với ai? Mỹ Viên khựng lại trong chốc lát rồi bật cười, anh đang ghen à? Em đi gặp khách hàng. Khách hàng? Khách hàng nào ôm eo cô? Đầu dây bên kia bỗng im bặt, chỉ vài giây sau, Mỹ Viên cười gượng, anh nghe ai nói linh tinh vậy? Không có chuyện đó. Bố cúp máy. Lần đầu tiên trong nhiều năm, ông không còn đủ kiên nhẫn nghe thêm một lời giải thích. Ông ngả người ra ghế, đôi mắt đỏ ngầu. Một cơn gió lạnh thổi qua cửa kính, ông chợt nhớ đến ngày ly hôn. Ngày ấy, chính ông đã cười thật lớn, tự do rồi. Bây giờ nghĩ lại, nụ cười ấy giống như một trò cười cay đắng. Tối hôm đó, tôi đang ngồi cùng mẹ xem tivi thì chuông cửa vang lên. Mở cửa là bố. Ông đứng ngoài hành lang, bộ vest nhăn nhúm, ánh mắt mệt mỏi. Tôi vô thức chắn trước cửa, ông đến làm gì? Ông nhìn tôi, cho bố vào một lát. Không tiện, tôi muốn gặp mẹ con. Mẹ tôi không có gì để nói với ông. Trong phòng, mẹ nghe thấy tiếng động liền bước ra. Bà nhìn bố, vẫn bình tĩnh như mọi lần, An An, để ông ấy vào. Tôi miễn cưỡng tránh sang một bên. Bố bước vào. Đây là lần đầu tiên sau ly hôn ông trở lại căn nhà này. Căn nhà vẫn sạch sẽ, bàn ăn vẫn có bình hoa nhỏ mẹ tự cắm, mọi thứ đều giống trước đây, chỉ khác là ông không còn là chủ nhân của nơi này nữa. 3 người ngồi đối diện, không ai lên tiếng. Một lúc lâu sau, bố mới khàn giọng, Diệp Vân, cô có biết chuyện của Mỹ Viên không? Mẹ ngẩng đầu, biết chuyện gì? Cô ấy, bố cười khổ, có người khác. Mẹ chỉ khẽ gật đầu, tôi biết. Bố sững sờ, lại biết. Tôi còn biết mối quan hệ ấy bắt đầu trước khi cô ta quen ông. Bố như bị sét đánh, không thể nào. Tôi không lừa ông. Mẹ nhẹ nhàng đáp, người trẻ trong ảnh tên Trương Hạo, hai người quen nhau 4 năm, ông chỉ là người đến sau. Tôi nhìn mẹ đầy kinh ngạc, mẹ, sao mẹ biết? Mẹ không trả lời, bà chỉ lấy chiếc hộp sắt từ trong tủ ra đặt lên bàn. Bố nhìn chiếc hộp, trong mắt hiện lên vẻ phức tạp, mấy hôm nay tôi cứ nghĩ mãi, trong đó rốt cuộc còn bao nhiêu bí mật. Mẹ mở nắp hộp, nhưng lần này bà không lấy giấy tờ pháp lý mà lấy ra một quyển sổ bìa xanh. Đó là quyển đầu tiên, quyển đã theo mẹ suốt 45 năm, mở ra xem đi. Bố ngập ngừng nhận lấy. Ông vốn nghĩ bên trong sẽ là những lời oán trách hay những dòng trách móc. Thế nhưng trang đầu tiên chỉ viết, hôm nay kết hôn,
mong gia đình nhỏ của mình sẽ thật hạnh phúc. Bố khựng lại, ông lật sang trang tiếp theo, hôm nay anh ấy sốt, mình xin nghỉ làm để chăm. Một trang khác, anh ấy ký được hợp đồng đầu tiên, tối nay nấu thêm món anh thích. Lại một trang khác, hôm nay công ty lỗ, đừng để anh biết mình đã bán vàng cưới, anh sẽ áy náy. Tay bố bắt đầu run, ông lật nhanh hơn, hôm nay An An biết đi, anh bận họp nên không về kịp, mình quay video để tối cho anh xem. Hôm nay anh uống nhiều, đầu sẽ đau, mai nhớ nấu canh giải rượu. Hôm nay sinh nhật anh quên mất, mình cũng không nhắc, chỉ mong anh ăn bữa cơm ngon. Không có một câu nào trách móc, không có một dòng nào oán hận, toàn bộ cuốn sổ đều là những điều mẹ âm thầm ghi lại. Bố càng đọc, nước mắt càng rơi. Ông bỗng khựng lại ở một trang được đánh dấu. Đó là năm công ty vượt qua khủng hoảng. Mẹ viết, anh ấy cười rồi, thật tốt. Chỉ cần anh còn cười, những gì mình làm đều đáng. Bố che mặt, vai run lên dữ dội. Lần đầu tiên trong cuộc đời, tôi thấy người đàn ông luôn cao ngạo ấy khóc. Ông nghẹn ngào, tại sao cô chưa từng nói? Mẹ mỉm cười, nói để làm gì? Nếu nói ra rồi mới làm thì đó là kể công, còn mẹ chỉ muốn cả nhà được bình yên. Cả căn phòng chìm trong im lặng, tôi cũng không cầm được nước mắt. Hóa ra điều đau nhất không phải là mẹ chịu bao nhiêu cực khổ, mà là suốt 45 năm bà chưa từng xem những hy sinh ấy là công lao. Bố chậm rãi khép cuốn sổ. Đột nhiên ông đứng dậy, rồi trước ánh mắt kinh ngạc của tôi, người đàn ông từng kiêu ngạo cả đời ấy từ từ quỳ xuống trước mặt mẹ, xin lỗi, tôi thật sự sai rồi. Nước mắt ông rơi xuống nền gạch, mấy chục năm nay tôi chưa từng hiểu cô. Tôi siết chặt bàn tay, trong lòng không hề thấy hả hê, chỉ thấy nghẹn lại. Mẹ nhìn người đàn ông đang quỳ trước mặt rất lâu. Ánh mắt bà không còn hận, cũng chẳng còn oán, chỉ còn sự bình thản sau khi đã buông xuống tất cả. Một lúc sau, bà chậm rãi đứng dậy, đi đến trước mặt bố. Tôi nín thở, tưởng rằng mẹ sẽ đỡ ông lên hoặc tha thứ, nhưng không, mẹ chỉ nhìn ông thật lâu rồi nhẹ nhàng nói, muốn tôi tha thứ. Có thể, nhưng trước khi nói đến chuyện của chúng ta, 45 năm qua, ông còn nợ rất nhiều người một lời xin lỗi. Bố ngẩng đầu, trong đôi mắt đỏ hoe hiện lên sự ngỡ ngàng, còn ai nữa? Mẹ khẽ khép cuốn sổ lại, nợ con gái, nợ cha mẹ tôi, nợ những người từng cùng ông gây dựng công ty, và bản thân ông. Đến khi nào ông thật sự hiểu mình đã đánh mất điều gì, chúng ta hãy nói tiếp. Ngoài cửa sổ, những cơn mưa đầu hạ lặng lẽ rơi xuống, giống như đang gột rửa lớp bụi phủ kín suốt 45 năm, nhưng cả tôi và bố đều hiểu, đó mới chỉ là sự khởi đầu. Sau đêm ấy, bố không xuất hiện thêm một lần nào nữa. Ông không gọi điện, không nhắn tin, cũng không đến tìm mẹ. Tôi từng nghĩ có lẽ ông chỉ xúc động nhất thời, giống như rất nhiều lần trước đây, nhưng lần này tôi đã nhầm. Một tuần sau, trên bản tin tài chính xuất hiện một tin tức gây xôn xao, chủ tịch Trần Khang chủ động từ chức toàn bộ chức vụ tại tập đoàn. Không lâu sau, trang tin chính thức của công ty đăng tải một bức thư xin lỗi, người ký tên là bố tôi. Trong thư, ông công khai thừa nhận rằng trong quá trình khởi nghiệp, ông đã nhận được sự giúp đỡ to lớn từ vợ là bà Diệp Vân và gia đình bên ngoài. Ông xin lỗi vì đã để sự hy sinh ấy bị lãng quên suốt 45 năm. Cuối thư còn có một câu, thành công lớn nhất đời tôi không phải xây dựng được một công ty, mà là từng có một người vợ sẵn sàng đồng hành cùng tôi. Điều đáng tiếc nhất là tôi nhận ra điều đó quá muộn. Bài viết vừa đăng chưa đầy 1 giờ đã lan truyền khắp nơi. Rất nhiều người từng làm việc cùng bố năm xưa đều để lại bình luận, cuối cùng cũng nói ra sự thật. Tôi từng làm ở xưởng cũ, đúng là chị Diệp đã thức trắng nhiều đêm ghi sổ, tôi còn nhớ chị ấy bán cả vàng cưới để cứu công ty. Có người còn đăng lại những bức ảnh cũ. Trong ảnh, mẹ mặc chiếc áo sơ mi đã bạc màu, ngồi dưới ánh đèn ghi chép sổ sách, phía sau là bố đang bàn việc với khách hàng. Bao nhiêu năm qua người ta chỉ nhìn thấy người đứng phía trước, đến hôm nay mới biết người đứng phía sau mới là người chống đỡ tất cả. 3 ngày sau, bố tìm đến nhà ngoại. Ông mang theo một bó hoa cúc trắng, đứng trước mộ ông bà ngoại rất lâu. Tôi đi cùng mẹ, từ xa nhìn thấy ông quỳ xuống, đầu cúi rất thấp, tôi có lỗi với hai bác. Ngày trước hai bác tin tưởng giao con gái cho tôi hứa sẽ chăm sóc cô ấy cả đời, nhưng tôi đã thất hứa. Không ai đáp lại, chỉ có gió nhẹ thổi qua hàng thông. Bố đặt bó hoa xuống, lặng lẽ dập đầu 3 cái. Đó là lần đầu tiên tôi thấy ông khóc trước mặt người khác. Ít ngày sau, bố chủ động hẹn gặp những người từng cùng mình lập nghiệp. Trong buổi gặp mặt, ông đứng dậy trước tất cả mọi người, có một chuyện, tôi nợ mọi người một lời xin lỗi. Ông quay sang mẹ rồi cúi người thật sâu, hồi đó, người góp vốn nhiều nhất không phải tôi, là Diệp Vân. Người cứu công ty cũng không phải tôi, vẫn là Diệp Vân. Tôi đã lấy hết công lao của cô ấy, tôi xin lỗi. Cả căn phòng im phang phắc. Một lúc sau, ông Lưu là người đầu tiên đứng dậy vỗ tay. Tiếp theo, những tiếng vỗ tay khác cũng vang lên, không phải để chúc mừng, mà là dành cho người phụ nữ đã bị lãng quên suốt nửa đời người. Mẹ chỉ mỉm cười, ánh mắt bình thản như mặt nước, giống như điều bà chờ đợi chưa bao giờ là lời xin lỗi ấy. 1 tháng sau, bố bán chiếc xe sang mới mua, hủy luôn hợp đồng mua biệt thự. Toàn bộ số tiền được chuyển vào một quỹ học bổng. Ông đặt tên quỹ là Quỹ Học bổng Diệp Vân, dành cho những nữ sinh có hoàn cảnh khó khăn nhưng vẫn nỗ lực học tập. Trong lễ thành lập quỹ, ông nói một câu khiến rất nhiều người đỏ mắt, tôi từng nghĩ kiếm được nhiều tiền là thành công, bây giờ mới hiểu, biết trân trọng người cùng mình đi qua những ngày khó khăn mới là thành công. Về phần Mỹ Viên, sau khi biết công ty bị điều tra và bố không còn giữ chức chủ tịch, cô ta lập tức biến mất. Chiếc điện thoại không liên lạc được, căn hộ thuê cũng trả lại. Người đàn ông trẻ đi cùng cô ta cũng không thấy xuất hiện nữa. Nghe nói hai người ôm số tiền lừa được của vài người khác rồi bỏ trốn đi nơi khác. Bố không còn nhắc đến cái tên ấy, ông chỉ cười chua chát, coi như đó là báo ứng của tôi. Mùa xuân năm sau, tôi sinh một bé gái. Trong phòng sinh, người đầu tiên ôm cháu sau chồng tôi là mẹ, người thứ hai là bố.
Ông run run bế đứa bé, nước mắt rơi xuống gương mặt nhăn nheo vì xúc động. Ông ngoại xin lỗi, ông sẽ không để con lớn lên rồi mới học cách yêu thương như ông đã từng. Tôi nhìn mái tóc bạc của bố, lại nhìn đôi bàn tay đã đầy nếp nhăn của mẹ, bỗng thấy lòng mình nhẹ hẳn. Có những vết thương không thể xóa, nhưng có thể chữa lành. Chiều hôm ấy, cả nhà quây quần bên bàn ăn, vẫn là canh cà chua trứng, vẫn là cá hấp, vẫn là đĩa rau xanh mẹ thích. Bố cầm đũa ăn một miếng, khẽ cười, hơn 45 năm, bây giờ tôi mới biết, hóa ra món ngon nhất không phải sơn hào hải vị, mà là bữa cơm có người chờ mình về. Mẹ nhìn ông, khóe môi khẽ cong lên, lạnh rồi, ăn đi. Đó là câu nói bình thường nhất, nhưng cũng là câu khiến mắt tôi cay nhất. Tôi chợt nhớ đến ngày ly hôn, bố từng cười lớn, tự do rồi. Còn hôm nay, người thật sự được tự do lại là mẹ. Bà không còn sống vì trách nhiệm, không còn sống vì nhẫn nhịn, mà bắt đầu sống cho chính mình. Bố cũng không còn là người đàn ông chỉ biết tính toán. Ông học được cách cúi đầu, học được cách biết ơn và học được cách yêu thương. Có lẽ đó mới là ý nghĩa thật sự của 45 năm hôn nhân. Không phải ai thắng, không phải ai thua, mà là sau tất cả những mất mát, cả hai cuối cùng đều tìm lại được chính mình. Ngoài hiên, cây ngân hạnh già bắt đầu đâm chồi non. Mùa đông cuối cùng cũng đã qua, mùa xuân rốt cuộc cũng đến. Chuyện đến đây là hết rồi. Hôn nhân vốn dĩ không phải là một bài toán kinh tế để so đo từng đồng bạc, mà là sự đồng lòng, thấu hiểu và sẻ chia. Người đàn ông cả đời kiên trì với nguyên tắc sòng phẳng, tính toán chi ly với chính người vợ Tào Khang, cuối cùng đã đánh đổi bằng cả nửa đời người lạc lối. Nhưng cái giá đắt nhất không phải là mất đi danh tiếng hay tiền tài, mà là đánh mất đi người phụ nữ từng vì mình mà hy sinh trọn vẹn cả thanh xuân. Sự im lặng của người mẹ không phải là hèn nhát, mà là sự bao dung và chuẩn bị cho một cái kết rõ ràng nhất. Đến khi buông bỏ được những toan tính vô nghĩa, con người ta mới nhận ra rằng mâm cơm gia đình ấm áp và người luôn chờ mình trở về mới là thứ tài sản vô giá nhất cuộc đời. Nếu bạn thấy câu chuyện này ý nghĩa, hãy nhấn like, để lại bình luận chia sẻ cảm nghĩ của bạn về bài học hôn nhân này, và đừng quên đăng ký kênh để đón nghe những câu chuyện sâu lắng tiếp theo nhé.